Sau khi mình bấm nó lên rồi nè các bạn, mà nó chậm lắm, chậm rì à. Bây giờ mình mở ra cái camera này ha, camera nó lên nè. Đợi một buổi rồi chút xíu nó mới lên, nó rất là chậm. Do cái vấn đề là nó bị virus, rồi cũng như là phần mềm nó bị lỗi cổ, lỗi thổ sĩ rồi, nó thời xưa rồi, các bạn thấy không? Quay lại mà nó cũng không có được ngon lành nữa, thấy không? Như vậy thì nó cần phải được khôi phục, cài đặt gốc lại, nó cho nó nhanh lại, và cài lại phần mềm lại. Bây giờ phải hoặc là reset nó lại. Bây giờ nó mới vô này không? Rồi để quay lên nè, các bạn thấy nè, khi mình quay lên nó cũng hơi lâu nữa. Như vậy thì mình xài chán lắm nha các bạn ha, chán lắm. Bấm vô một cái cả buổi nó mới quay. Rồi bây giờ mình cách phục hồi cái cài đặt gốc nó như thế này. Mình sẽ tắt nguồn nha, tắt nguồn. Mình giờ đây coi nó nóng không? Quá nóng luôn các bạn, quá nóng luôn, nóng hổi ha. Để nó chạy nó bị treo máy. Rồi bấm nguồn, nút nguồn, rồi tắt nút nguồn này, tắt. Rồi bây giờ khôi phục cài đặt gốc này bằng cách như thế này. Mình bấm cái nút này nè, cái nút này ha, và cái nút volume nha, volume. Rồi bấm hai nút. Có cái nó bấm là volume cộng và nút nguồn, có cái nó bấm volume trừ nút nguồn nha. Mình bấm nút volume trừ, nút nguồn dưới nút volume trừ. Giữ lâu nha các bạn, giữ lâu. Nó lên chữ Android rồi ha. Rồi bắt đầu là mình mới buông cái nút nguồn ra, mình bấm cái nút volume nha. Giữ lâu. Chưa được. Rồi có cách mình phục hồi ở trong cài đặt gốc đi. Rồi cách cài đặt gốc này các bạn thấy nè, mình vô cái bánh răng này ha, cái bánh răng này đó, mình sẽ bấm vào bánh răng. Rồi mình lướt trên này nè các bạn, lướt trên này nè, Nokia, hệ thống ngôn ngữ kỹ chỉ, bảo mật, quyền riêng tư, rất là nhiều thứ ha. Rồi mình sẽ nhập internet vô nha các bạn, sử dụng internet. Rồi mình sẽ chọn cái internet, rồi mình nhập mật khẩu vô, nhập mật khẩu vô nha. Đây, mật khẩu. Rồi mình sẽ nhập cái mật khẩu vào trong đây để mình kết nối với nó trước khi mà mình sử dụng một cái thao tác nào đó. Đang xác nhận. Rồi đã kết nối. Đã kết nối rồi. Bây giờ mình sẽ thử lại. Đây, cập nhật phiên bản. Trước khi cập nhật phiên bản thì mình xóa hết tất cả các dữ liệu đây nha các bạn. Xóa hết tất cả dữ liệu nha. Mình bấm cái màn hình cho nó.
mình vào cái chỗ là cài đặt nè, ứng dụng này ha, ứng dụng đây, chỗ ứng dụng này, bỏ mấy cái ứng dụng hết, tất cả 35 ứng dụng. Cái Google Chrome mình bỏ cái Google Chrome ha, 40 mấy mê luôn rồi, bỏ nó luôn, tắt. Tiếp tục mình bỏ cái danh bạ, tắt. Rồi xóa bộ nhớ điểm luôn, xóa bộ nhớ điểm luôn. Rồi. Mình coi cái nào điều hướng nè, điều hướng bỏ luôn. Bỏ luôn. Rồi mình bỏ hết tất cả mấy cái nào mà nó điều hướng đã tắt rồi ha các bạn ha. Rồi điện thoại buộc dừng luôn, bộ nhớ điểm bỏ hết. Rồi cái này mấy ký không sao hết ha các bạn, mấy ký không sao. 65 mê, cái thằng này là cái gì đây, buộc dừng luôn. Ok, xóa bộ nhớ điểm. Rồi xóa bộ nhớ rồi đó. Google 7 bỏ cái Google luôn ha, xóa bộ nhớ điểm luôn. Google âm nhạc tắt luôn. Rồi xóa bộ nhớ điểm luôn. Buộc dừng luôn, xóa bộ nhớ điểm luôn, đã xóa rồi ha. Google tin tức tắt, buộc dừng, xóa bộ nhớ điểm. Google trợ lý tắt luôn. Xóa bộ nhớ điểm luôn. Kiểu và nền màn hình bỏ luôn, buộc dừng luôn. Xóa bộ nhớ điểm, xóa bộ nhớ két trước, nhớ điểm sau là xóa hết. Lịch 60 mê rồi, dữ vậy. Xóa luôn, buộc dừng luôn. Không có xài mấy cái này các bạn, xài nặng máy lắm. Cái máy mình có 8 GB à, xài nặng máy lắm. Rồi mấy cái này là macro, máy ảnh, bỏ máy ảnh luôn ha, tắt luôn, buộc dừng luôn, xóa bộ nhớ điểm luôn, xóa bộ nhớ két luôn. My phone nè, bỏ luôn, buộc dừng luôn. Cái nào mình xài, cái nào không xài thôi.
bộ nhớ điện tới 40 mấy ghi, 40 mấy mê rồi. Gì cái này mấy 90 mấy nè, Samsung TV mod bỏ luôn. Rồi trình chạy 3, chạy gì đây, buộc dừng luôn, bộ nhớ điện mày xóa luôn. YouTube Go, YouTube Go tắt luôn, tải khác về. Rồi ok, xem tất cả 30 ứng dụng là đã có trong đây hết. Ảnh nè, bỏ ảnh luôn đi, tắt luôn. Không, ảnh để xài nha các bạn. Hệ thống Android là không có xóa nha các bạn ha, không có nha. Rồi mở ra, mở lại, mình đã xóa hết nhiều thứ trong đây ha. Rồi, không còn nhiều ở đây. Hình ảnh là xóa luôn nè, xóa luôn. Rồi máy mình nó chạy nhanh, hoạt động nhanh trở lại liền. Mấy cái này mình cho người già xài, còn người trẻ xài không phê. Mà thấy người trẻ xài không phê nha các bạn. Trẻ thì xài đâu có xài mấy cái máy đó, dung lượng ít dữ vậy. Đó, dung lượng ít dữ vậy. Giờ giới thiệu là Nokia nè. Rồi mình coi có. Rồi ví dụ như người già mình chỉ xài Zalo thôi nha các bạn, Zalo hoặc là Messenger, Facebook gì đó thì mình chỉ cài cái đó thôi. Vô mình cài, Zalo ha, Zalo. Không có cái nối mạng, bấm vô cái nối mạng ha. Wi-Fi. Rồi kỳ à, sao không có đánh mọi. Rồi ok, mình xóa ra hết rồi ha, máy mình ra nhanh hết rồi. Bây giờ mình muốn cài wifi á, cài wifi thì mình ấn vô cài, nhưng mình chưa đậy cái nắp lại nè các bạn, chưa đậy cái nắp lại thì nó sẽ không có sóng, nó bắt mình nhập mật khẩu ha. Rồi bây giờ mình sẽ rút ra nhé. Đây. Rồi cục pin này nếu mà nó đã bị hư rồi thì mình sẽ kích lại cục pin bằng cách là bây giờ mình sẽ sạc nó nhé. Rồi mình sẽ đẩy nó lại. Mở nguồn lên, mà quên nữa, nguồn đâu mà mở được. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn tại đây ha. Cắm này mình sạc. Rồi đầu tiên là mình nhận cái máy như thế này, nó bấm không có lên nguồn, và mình cắm sạc là như thế nào, tại mình sửa cái quy trình nó hơi ngược. Cắm vô.
xem có nó báo hay không. Rồi mình cắm hoài mà mình không thấy nó lên nguồn. Nó không thấy lên nguồn, nó không sạc, do là kích đường này vô thử rồi. Đây mình có một cái chấu rời ở ngoài ha, kích vào. Mình sẽ kẹp nguồn cho nó. Cộng một trước khi mình không có biết được là cái cộng là cái trừ chỗ nào, mình không có đoán được nha. Đừng có đoán là cái đen là cái cộng nha. Đôi khi nó là cái đen, nó là cái trừ, hoặc là cái đen là cái cộng, nó chuyện bình thường nha. Bây giờ mình sẽ bắt cái này lại đi để cho nó kết nối lại với bên này ha. Rồi bây giờ để mình thí nghiệm á, mình lấy cái này nè, mình để cắm điện vào, rồi mình đo cái treo kéo này với cái dấu mấy cái mát này nè, coi nó có dính hay không. Mình dùng đồng hồ đo đó, mình dùng đồng hồ đo kêu, đo thông mạch, mình sẽ đo đó. Rồi mình đo, mình chích một cái mát đây nè, một cái que ở dưới mát nè, rồi mình đo đây, thì mình thấy cái que đen nó kêu, thấy chưa các bạn? Đó, mình thấy cái que đen nó kêu nè, rồi que đỏ có kêu không? Que đỏ nó không, cái chấu trắng này nè, cái dây màu trắng này không kêu. Rồi bây giờ mình sẽ kẹp nguồn vào đây ha, nguồn vào đây. Chung bệnh có cắm một hàng gì chung? Có. Hàng là 2 dây ra đây coi. Rồi trong khi chờ đợi thì mình giao lưu với các bạn một tí xíu. Đối với những cái điện thoại như thế này, các bạn nhìn thấy nó cũng xịn sò, cũng nhìn nó vậy, nhưng mà thật ra cái bộ nhớ và cái xử lý bên trong nó cũng đã cũ rồi, nó chạy chậm. Thì những cái này á, thì khi các bạn hư á, các bạn sẽ đem ra tiệm, nó sẽ sửa cho các bạn. Những bạn ở ngoài tiệm, những cơ quan bảo hành sẽ sửa cho các bạn là với cái giá người ta không dám ăn cao. Và cái đơn vị nào mà sửa cái này á, thì đơn vị đó cũng rảnh lắm, tại vì không có thời gian công việc khác, nên sửa những cái máy này là không ăn được bao nhiêu tiền hết. Và người ta sửa những cái máy cao cấp, chẳng hạn như là cái iPhone 10, iPhone X hay là Note 20 trở lại sớm, là những cái máy nó dễ lấy tiền, hoặc là nó có chức năng tốt hơn, người ta có cần để sửa lấy tiền cao hơn được. Thì những chiếc máy như thế này, chính vì sao tôi nói như thế các bạn, là các bạn phải học sửa chữa, tự mình sửa ở trong nhà mình thì mình mới sửa được những cái máy này nha. Và các bạn hãy bấm follow tôi để hướng dẫn các bạn từng chi tiết, để các bạn có thể sửa chữa được những cái máy thiết bị trong gia đình của mình nha. Rồi bây giờ mình sẽ băng keo này lại. Có băng keo không? Tại đây. Từng cái từng giờ từng ngày các bạn theo dõi thì các bạn sẽ thấy được là sửa những cái thiết bị trong gia đình của mình. Thay vì mình bỏ đi, chứ bây giờ đem ra tiệm nó không sửa nữa các bạn. Cái tiệm là không sửa nữa, mấy bạn trong tiệm không sửa nữa. Hàng gì đâu mà kỳ vậy. Cắt ra sát ở đây luôn rồi, sát chẻ đường hai ra hàng lại giùm cái. Đó, nên các bạn biết là mình phải tự sửa những cái máy này. Những cái máy đời, các bạn thấy không? Đời nó cũng khá là cổ và nó cứng cáp rất là đẹp, nhưng mà không còn xài được thì các bạn phải biết sửa nha. Rồi tôi cắm điện cả buổi trời luôn mà nó không lên điện gì hết, không lên điện gì hết. Rồi cái cách làm nó như sao? Đây 3 cái máy của một người bạn, của 2 anh chị, 4 cái máy anh chị tặng cho tôi. Nó sẽ sửa lại, anh chị toàn quyền quyết định của anh chị ha. Anh chị cho mình là toàn quyền quyết định. Rồi đợi chút xíu mình sẽ hàng lại các bạn. Rồi mình sẽ chế cái dắt sạc ha. Chỗ nào trắng, cái nào đen đâu. Mới hàng vô dây trắng hả? Trắng này phải không? Rồi trắng này rút lại. Trắng là dây cộng, đen là dây trừ.
Rồi mình sẽ cắm điện vào. Rồi cái máy này cắm điện vào. Nó có hai trường hợp xảy ra, đó là một là hư cái đường sạc, hai là cục pin của chúng ta không sạc nổi do quá trình xài lâu với giá cái cục sạc mà bình thường nó không sạc nổi đâu, nó phải đủ ampere nên nó mới sạc được. Bây giờ mình cắm vô nha các bạn ha. Giờ mình coi cái máy cấp nguồn đây. Đây là cái máy cấp nguồn, lướt lên cho các bạn xem. Đây là 4V, 4V2, 4V2. Rồi bây giờ mình sẽ kẹp nguồn vào. Rồi mình bật qua chế độ dòng coi nó có ăn dòng hay không. Không thấy ăn dòng, mình thấy không có ăn dòng làm sao mà sạc nguồn được. Đó, không có ăn dòng làm sao sạc nguồn được. Như vậy thì mình bóp nguồn coi, bóp cái nút nguồn cũng không thấy ăn dòng. Vậy thì mình phải làm sao? Các bước các bạn phải làm nha cho đúng. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cái này ra. Mình sẽ phục hồi cục pin này lại các bạn. Phục hồi cục pin này lại. Mở cục pin này lên. Đây cục pin này nè, nó chưa có ra điện. Bây giờ mình sẽ tháo bên trong. Mình sẽ kích nó lại. Rồi mình sẽ tháo cái này ra nha các bạn ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cái này lên luôn ha. Đó. Rồi các bạn phải lột cái này ra. Còn thấy hai cái bảng cực này, thấy chưa? Hai cái bảng cực này. Rồi mình sẽ bật ra chế độ 6V của đồng hồ. Rồi các bạn đo thử coi còn bao nhiêu volt. Còn có 2V rưỡi thôi các bạn, 2V rưỡi. Vậy làm sao mình sẽ cho nó lên được khoảng 3V6, 3V rưỡi và là nó sẽ hoạt động bằng cách như thế này. Các bạn hãy dùng một cái máy cấp nguồn. Đây là các bạn hãy dùng một cái máy cấp nguồn như thế này. Các bạn có thể mua một cái máy cấp nguồn này ở trên website oled.com.vn. Sẽ giới thiệu cho các bạn mua ha, tôi để đường link bên dưới nha. Rồi các bạn có thể chỉnh được dòng, dòng và volt. Rồi dòng và volt. Rồi thì các bạn hãy kẹp cái nguồn vào đây và kẹp vào đây. Rồi vào đây các bạn hãy nhìn xem đây nè, ở trên này nè. Các bạn thấy nè, của mình có 1V rưỡi thôi ha, coi nè, có dòng không? Không có dòng. Rồi bây giờ mấy các bạn chỉnh nó lên nè. Các bạn thấy không? 2V rưỡi, 2V rưỡi. Bây giờ các bạn tăng nguồn lên nha, tăng nguồn lên. Đồng thời các bạn chỉnh cái dòng nè, dòng xuống nè, 400mA nè, bắt đầu nó hạ xuống từ từ, nó sẽ nạp vô cục pin này. Rồi bây giờ là kích thêm nè, cho nó thêm khoảng 801A. Kích nhiều quá là nó sẽ bị hư cái mạch này nha các bạn. Kích vừa thôi, khoảng 710mA rồi đâu nó hạ xuống từ từ nè. Đó. Các bạn dịnh, chịu khó dịnh một chút xíu nha, dịnh ở đây một chút xíu, dịnh tay dịnh một chút xíu. Rồi nó xuống còn 2 phải không? Các bạn tăng lên một chút xíu nữa. Tăng lên một chút xíu nữa nè, các bạn thấy không? Tăng lên một chút xíu nữa, 2A mấy luôn rồi đó. Rồi nó hạ xuống từ từ, nó sẽ nạp vô đây nha. Rồi bây giờ á, các bạn thấy nè, bật lên cái volt á, đây nó là 3V7 này không? Nạp làm sao được 3V7 là ok nha các bạn.
3V7 là ok. Rồi hạ xuống nè, các bạn thấy dòng nó đi nạp từ từ nè. Và có thể là mình vịn một chút xíu, kiên nhẫn vịn một chút xíu, hoặc là các bạn dùng cái kẹp kẹp lại nhá. Kẹp lại, ở đây tôi làm gì chứ tôi có cái kẹp để tôi kẹp lại để kích cục pin lại. Đây là cái kích thích cục pin. Trong khi cái máy của các bạn đang xài ở chế độ lâu năm mà bị ngủ. Đó, như vậy đó. Rồi sau khi cảm ơn các sự kiên nhẫn của các bạn chờ đợi nãy giờ. Các bạn nhìn thấy nè, đây nè. Là nó nạp cái dòng vô đó. Rồi bây giờ các bạn bật cái nút này lên nè. Là được 3V9 rồi đúng không? Rồi các bạn hạ hết xuống cái dòng xuống. Hạ dòng xuống. Cao lên là nó kêu được 4V4 thấy không? Các bạn thấy nè, 4V4 nè, 3V4 nè. Rồi như vậy thì cục pin chúng ta đã được 3V4 rồi. Mình hạ hết qua nha. 3V4 rồi. Rồi bây giờ mình lấy ra, mình úp lại. Úp lại. Rồi mình đóng vô cái máy điện thoại của chúng ta. Thì ăn chắc luôn các bạn ha. Ăn chắc mặt bền luôn. Rồi đóng lại. Các bạn đóng cái dắt này nè. Các bạn phải can nó, phải lựa nó nè ha. Lấy cái tay nó mò nó. Các bạn mò là cái tay này là phải chạm và mò nè. Mò nó. Rồi đúng vị trí rồi. Các bạn ấn nhẹ vô. Đó, mò nó nha, phải mò nó. Rồi như vậy thì các bạn nè, đừng mở nguồn nha, đừng mở nguồn. Rồi các bạn hãy bấm vào cục sạc vô. Các bạn có cục sạc đó, cắm cục sạc vô. Đây. Rồi có cục sạc. Cục sạc các bạn bình thường không có sạc được đâu. Bây giờ phải cắm cục sạc vô nè. Đó, bây giờ mình cắm cục sạc vô là lúc này nó sẽ lên nha các bạn, nó sẽ lên. Từ từ các bạn nhìn thấy nè. Ok chưa? Nó lên thấy không? Bóp nút nguồn là nó lên nha các bạn. Lúc này là bóp nút nguồn là nó lên nè. Ok chưa? Thế là chúng ta đã cứu sống một cái máy đã ngủ sâu bằng cách kích pin nó lên. Và cách kích pin này các bạn đã thấy rồi ha, phải mua cái cục nguồn này. Cục nguồn này có bán trên oled.com.vn với cái giá rồi là rất hữu nghị cho các bạn luôn ha. Rồi như vậy thì cái máy của chúng ta đã hoàn thành rồi, thì lắp vô là xong rồi đúng không các bạn ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nãy giờ, kiên nhẫn và chờ đợi và đã học được một bài học rất là tuyệt vời nha các bạn. Như vậy thì các bạn kết nối cái bộ sạc này nè với cái bộ nguồn của chúng ta. Đây, bộ nguồn của chúng ta ha. Các bạn hãy chỉnh lên nè, chỉnh lên là 4V, 4V3 nha, 4V3. Rồi các bạn bật xuống là cái này cái dòng. Thì bây giờ nè, các bạn thấy nè, cắm điện vô nè. Nếu nó ăn dòng là nó sạc nha các bạn. Nếu nó ăn dòng là nó sạc. Rồi, các bạn thấy không? Lên và nhìn cái đồng hồ của dòng của chúng ta bắt đầu nó lên nè. Nó lên là nó đã nạp vô. Này nó chưa lên ha. Rồi nó lên này ha, 0.28 mA. Có nghĩa là đó, các bạn thấy nè, nó đang sạc nè, thấy chưa? Thấy chưa? Đó, nó đang sạc đó, thấy chưa? 3% rồi đấy. Rồi thế thì chúng ta kích pin lên và chúng ta xài mãi mãi nữa ha. Cho nào mà hết nguồn thì các bạn hãy để hết nguồn thì các bạn hãy cắm sạc vô để luôn lúc nào máy của chúng ta cũng phải có nguồn. Nếu không thì nó sẽ bị hư. Rồi, vậy thì xin chào, hẹn lại các bạn video sau nhé.